Hello anh em. Hoan nghênh anh em quay trở lại với series Final Fantasy 7 Remake của Maximon. Giờ thì anh em hãy bật phụ đề lên và cùng Maximon bắt đầu nhé. Ở phần trước, chúng ta đã biết rằng Avalanche chỉ là một con tốt thí trên một bàn cờ chính trị lớn hơn của Shinra. Tuy bộ ba Cloud, Tifa và Barret thành công đánh bại được bé bự Airbuster của Shinra, nhưng Cloud bị lạc khỏi nhóm. Nhờ vậy, anh chàng Cloud ngáo ngơ đã có một ngày hành xác tuy mệt nhưng vui với cô nàng Aerith tinh nghịch. Sau khi Cloud hoàn thành nhiệm vụ vệ sĩ của mình, Aerith dẫn anh quay về khu vực số 7 để hội nhóm với đội Avalanche. Đột nhiên, Cloud phát hiện Tifa đang ngồi trên một cỗ xe kéo Chocobo tiến vào thiên đường của lũ tội phạm Wall Market. Nhờ có sự hối thúc của Aerith, Cloud quyết định rằng mình không thể bỏ mặc Tifa một mình tiến vào hang cọp. Anh nhất định phải giải cứu cho cô. Nhưng chiếc xe Chocobo chở Tifa đã mất bóng, cho nên Cloud không thể tìm thêm được manh mối nào. Đầu mối duy nhất hiện giờ là người chủ của chiếc xe Chocobo đó. Sau khi tìm hiểu, cả hai gặp được Sam, chủ trại Chocobo và cũng là người chọn đao cho Don Cornell. Với kinh nghiệm nhiều năm chăn gái của mình, Sam khẳng định rằng hắn hiểu rõ khẩu vị của Cornell. Dù sao thì đây cũng là công việc làm ăn. Sam không muốn tiết lộ quá nhiều thông tin không cần thiết. Cloud và Aerith buộc phải tiến vào trung tâm khu chợ để tìm thêm thông tin. Bỗng nhiên, cả hai gặp Johnny, gã chết nhát hay tò mò từng bị Cloud đuổi ra khỏi khu ổ chuột số 7 mấy ngày trước. Sau khi rời khỏi khu ổ chuột, hắn ta chuyển qua khu chợ Buder này để kiếm ăn. Gã này vốn crush của nàng Tifa chân dài. Vì thế, khi nghe tin Tifa bị đưa vào Wall Market, Johnny bỗng lên cơn ngáo đá. Hắn nghĩ rằng Tifa đến khu Buder này để năn nỉ Johnny siêu cấp vô địch đẹp trai nhất vũ trụ đừng bỏ rơi cô ta. Do đó, hắn tự trách rằng việc Tifa bị đưa vào dinh thự của Don Corneo là lỗi của hắn. Ngay lập tức, Johnny liền chạy khắp nơi tìm Tifa như gà mắc đẻ. Aerith hiếu kỳ hỏi Cloud, thằng tự kỷ đó là ai? Cloud chỉ nhẹ nhàng đáp lại rằng, kệ bà nó đi. Sau đó, cả hai tiến thẳng vào con biệt thự của Cornell. Người giữ cổng ở đây là một cậu trai trẻ tên là Leslie, một cánh tay đắc lực của Don Cornell. Cậu ta bảo rằng nếu muốn vào được bên trong, cặp đôi phải nhận được sự chấp thuận của bộ ba quyền lực quản lý khu chợ này dưới quyền Cornell, gồm có Sam Chocobo, Madame M chủ tiệm massage và Andre Rodier chủ quán đờn ca tài tử Honeybee Inn. Nhưng đặc biệt, Cornell chỉ cho phép gái đẹp bước vào, còn trai thẳng trai công gì không miễn bàn. Aerith tự tin vào nhan sắc của bản thân nên xung phong, nhưng chỉ dễ thương thì chưa đủ tiêu chuẩn của lão dây già Cornell. Nghe vậy khiến cho mặt cô bí xị. Đàn em của Leslie còn trêu ghẹo cô nàng, khiến cô nói sung lên xin phép Cloud cho mình giết hai gã kia. Cloud, requesting permission to kill. Nhưng Cloud dĩ nhiên không cho phép. Leslie thì không hiểu rằng cô gái này bị thần kinh hay sao mà lại hăng hái đi hiến thân cho lão Cornell đến như vậy. Sau đó, Cloud và Aerith biết rằng Sam là một trong bộ ba, cho nên họ quay về năn nỉ ông đăng ký cho Aerith vào cuộc thi chọn đao của lão Cornell. Tiếc rằng một quản lý chỉ có thể đề cử một cô gái mà thôi. Và lại, ông ta chắc cú rằng Tifa sẽ thắng, nên cũng chẳng muốn rước thêm phiền phức vào thân. Để xua đuổi hai đứa nhóc trước mặt, Sam tung một đồng tiền xu và đánh cược với cả hai. Dĩ nhiên đây là một trò việc bợm. Cloud sẽ không thể nào đoán đúng vì cả hai mặt của đồng xu đều giống nhau. Và đây là bài học đầu tiên anh có được tại khu giang hồ Wall Market này, một xứ sở không có luật lệ. Nhưng Cloud và Aerith sẽ sớm hiểu ra ý nghĩa thực sự của việc không có luật lệ là như thế nào. Kể đến, bộ đôi đi tìm Andre tại quán Honeybee Inn, nhưng đó cũng là một ngõ cụt khác, bởi vì Andre chỉ gặp mặt những ai có lịch hẹn với hắn. Tuy nhiên, lịch cô gái này kín đến tận 3 năm sau. Hoặc là cặp đôi phải thu hút được sự chú ý của Andre để được ưu tiên một buổi gặp mặt đặc biệt. Nhưng để có được cơ hội đó chẳng khác gì trúng số độc đắc Việt Lót. Vậy là Cloud và Aerith đang đặt hết hy vọng vào người quản lý cuối cùng, đó là Madame M. Khi bước vào tiệm massage, cả hai liền được đón tiếp trang trọng bởi chính Madame M. Nhưng khi Cloud nói rằng mình không đến để thư giãn, chị đẹp liền trở mặt nhanh chóng, đúng bản chất của chị đại chợ búa. Tuy nhiên, khi tiếp cận Cloud, chị tỏ ra thích thú với đôi bàn tay cứng rắn nhưng còn zin của anh chàng cũ Soldier, giống như thể loại người thấy mụn là phải nặng. Bàn tay của Cloud khiến cho chị đẹp quyết định phải massage cho bằng được. Và tất nhiên, chị đẹp yêu nghề nhưng chị không làm free. Chị buộc Cloud phải mua một suất massage của mình, rồi sau đó mới chấp nhận nói chuyện. Ở trong phòng massage,
Madame em liền trình diễn kỹ năng của mình. Vì Cloud đã mua cái hạng sang nên chị sẽ cho anh về tới nóc. Chị bắt đầu ấn vào và lấy đi sự chín chắn của đôi bàn tay thon dài như mặn mẹ của Cloud. Một ấn là tê tái, 2 ấn là tái tê, 3 ấn là đê mê, 4 ấn là tới luôn. Lúc này Cloud không thể kiềm chế được cơn sướng chạy dọc cơ thể và buột miệng rên lớn. Mới đi một suất có 30 phút mà Cloud liên tục phải thở dài hơi. Gương mặt anh có thêm một cảm xúc mới, dân chơi hay gọi là về thuốc. Sau khi được nếm mùi đời, Cloud tự nhủ rằng chắc chắn lần sau mình sẽ đến nữa. You okay? Yeah. You're acting weird, Cloud. I am? Really weird. Think you'll make a habit of it? Mặc kệ anh chàng Cloud đang thả hồn bay bổng ở một nơi xa, Eric không vòng vo mà nói thẳng với Madame em rằng cô muốn được chị đẹp đề cử vào cuộc thi tuyển vợ của Corneo. Ngạc nhiên là Madame em đồng ý không một chút do dự. Nhưng Eric không thể tham gia với bộ trang phục quê mùa cô đang mặc. Để giữ uy tín của bộ ba, chị đẹp bắt buộc Eric phải diện một bộ trang phục đáng giá triệu gil. Và cái giá triệu gil này hoàn toàn theo nghĩa đen. Nhưng một cô gái bán hoa dạo và một anh lính đánh thuê còn phải kỳ kèo trả giá từng gil bộ thì làm sao có đủ 1 triệu gil cơ chứ. Thật ra Madame em đã tính toán hết rồi. Chị sẽ đăng ký cho Cloud tham gia một đấu trường ngầm trong khu chợ. Anh chỉ cần giành được giải quán quân từ lão Corneo. Đổi lại, chị đẹp sẽ nâng cấp phụ tùng cho Eric để cô nàng vượt xa tiêu chuẩn người đẹp của lão ta. Đánh nhau là nghề của Cloud, vì thế anh rất sẵn lòng tham gia giải đấu ngầm này. Nhưng cô nàng Eric dĩ nhiên không đồng ý cho Cloud gánh team một mình. Đây cũng là cuộc chiến của cô. Với tính cách cứng cỏi, Eric không muốn bất cứ ai chiến đấu giúp mình, kể cả Cloud. Vì vậy, cô mạnh dạn ghi danh cả hai là một team. Tại phòng chờ, họ tìm thấy Johnny bị đánh thành đầu heo đang ngồi dưỡng sức. Mặc dù gã chỉ mới tham gia trận đấu vòng loại. Đúng là tình yêu sẽ cho con người sức mạnh để làm những việc điên cuồng. Nhưng trường hợp của Johnny thì giống sida xông pha hiến máu hơn là si tình. Trận đầu tiên của họ sớm bắt đầu. Vừa bước vào sàn đấu, Cloud và Eric hiểu rằng đây là một đấu trường sinh tử, nơi chỉ có một luật duy nhất, đó là không có luật nào cả. Làm khán giả và hai thằng MC không ngừng trêu chọc và khinh thường họ, khiến cho Eric thật sự tức giận. Cả hai nhanh chóng hiểu được ý nghĩa của câu không luật lệ, bởi vì đối thủ của họ không phải là con người, mà là hai con chó điên bị bỏ đói lâu ngày. Nhưng bấy nhiêu đó chỉ đủ cho Cloud làm nóng. Tuy nhiên, từ vòng 1 sang vòng 2, mức độ điểm thúi ngày càng tăng lên. Đối thủ của họ là băng bụi đời trời lớn, và bọn chúng dĩ nhiên không chỉ có 3 người, mà là một bầy. Good as dead. Unbelievable! What the hell did I just see? Cloud và Eric tiếp tục chiến thắng bằng chính sức của mình. Họ nhanh chóng chiếm được tình cảm và sự ủng hộ của đám đông từng khinh thường họ. Và rồi, trận chung kết cũng bắt đầu. Nhưng đối thủ của họ ở vòng này không còn là sinh vật nữa, hay còn máy chiến đấu quân sự của Shinra. Ác chu bại của Sam Chocobo lao vào sàn đấu. This has never... I can't believe it! Dù rằng cuộc chiến có phần khó khăn hơn, cả hai vẫn huy hoàng giành được chiến thắng. Nhưng khi Madame em thích thú chuẩn bị nhận tiền thưởng, cậu trẻ Leslie nói rằng vẫn còn một thử thách cuối từ Don Corneo mà hai chú chim của chị cần phải vượt qua. Nghe vậy, chị đẹp vô cùng tức giận. Nhưng đây là sân chơi của Corneo, vì thế luật cũng phải theo Corneo. Không phải tự nhiên mà hắn ta có thể nắm quyền khu chợ rộng lớn này. Dù ăn chơi xa đọa, Corneo vẫn là một ông trùm với cái đầu đầy nếp nhăn. Madame em chỉ có thể giải tỏa bức xúc của mình với Cloud và Eric. Lần đầu tiên, đấu trường này mới có số lượng tiền đặt cược lớn như thế này nhờ có cả hai. Nên Corneo sẽ không dễ gì trao giải nếu không hốt được cú chót còn đáng giá hơn gấp nhiều lần. Dù sao thì họ cũng không còn lựa chọn nào khác. Cả hai ngẩng cao đầu tiến vào đấu trường sinh tử một lần nữa.
Quân Ác Chu Bài của Corneo chính là một ngôi nhà máy móc chứa đầy vũ khí chiến đấu chết người. Trận đấu diễn ra vô cùng nghẹt thở. Cả khán đài ngày càng nóng lên theo nhịp độ trận đấu. Đến giữa hiệp, căn nhà bỗng nhiên chuyển sang trạng thái đồ sát. Nó tung ra hỏa lực diện rộng mà không hề quan tâm đến sự an nguy của khán giả. Lúc này, mọi việc đã đi quá xa. Eric cố gắng bảo vệ khán đài, còn Cloud thì tập trung lao vào và tung toàn kết liễu căn nhà điên. Cả khán đài lúc này vỡ òa trong cảm xúc. Madame em hét lên trong vui sướng. Một phần vì mừng cho nhóm Cloud đã chiến thắng, nhưng chính phần là vì chị đẹp vừa có thêm một khoản tiền kết xù. Bên cạnh đó, người bí ẩn nhất trong bộ ba quyền lực, Andre Rodier, vừa phát hiện ra một điều thú vị. Còn Cloud, giải đấu này giúp anh và Eric đồng điệu với nhau hơn. Cũng như sau nhiều lần cho cô nàng ăn quả bơ, cuối cùng anh cũng đã biết thế nào là đập tay ăn mừng chiến thắng. Cloud đã hoàn thành việc của mình. Giờ thì tới phiên chị Đại ra tay. Madame em sẽ biến Eric trở thành cô gái nóng bỏng nhất khu chợ này từng có. Nhưng quá trình trang điểm của phụ nữ thì anh em biết rồi đấy. Trong lúc chờ đợi, Cloud quyết định thử vận may. Anh vội đi tới biệt thự của Corneo và tình cờ bắt gặp Johnny trên đường. Cả này tự ý đi cùng với Cloud, nhưng khi đến trước cổng nhà Corneo, hắn liền thay đổi chủ ý. Vốn bản tính chết nhát, Johnny không dám tiến vào trong, cho nên Cloud nhờ hắn chạy về báo cho Eric hãy ngồi yên ở tiệm massage chờ anh về. Cloud một mình cầm lá thư giới thiệu của Madame em đến gặp Leslie thêm lần nữa. Nhưng lá thư chỉ có hiệu lực đối với 9 người được đề cử mà thôi. Vì thế, Cloud vẫn không được vào bên trong, dù cho anh có là gì đối với Eric đi chăng nữa. Thất vọng, anh đành quay về tìm Eric. Nhưng một điều không tưởng bỗng xuất hiện trước mắt Cloud. Một cô nàng Eric rực rỡ và xinh đẹp như một đóa hoa đang tiến về phía anh trên đâm đỏ cho con sen Johnny chạy sẵn. Sự xuất hiện của đóa hoa đỏ thắm này khiến cho tất cả cư dân ở gần đó trở nên náo loạn, và kể cả Cloud cũng phải mê đắm đến ngẩn ngơ. Trong phút chốc, anh quên bén rằng mình cần phải tìm cách vào trong dinh thự để giải cứu Tifa. Nàng Eric kéo Cloud về thực tại. Cô lo rằng Cloud sẽ gặp nguy hiểm khi đi một mình nên mới chạy đến đây. Sau những gì cả hai đã cùng nhau trải qua, họ hiểu rằng luôn tồn tại những nguy hiểm tiềm tàng ở khu chợ này. Vì thế, không đời nào Cloud đồng ý cho Eric tham gia buổi tiên vợ một mình. Việc đó quá nguy hiểm. Nhưng cô nàng Eric bỗng tỏ ra thần bí. Don't worry, I wasn't gonna. Come on, you'll see. Cô đưa anh đi gặp người bí ẩn nhất trong bộ ba quyền lực, ông chủ quán bia ôm Honeybee Inn, Andre Rodier, hay còn gọi là chế Andy. Màn trình diễn tuyệt vời của Cloud trong giải đấu ngầm đã giúp anh lọt vào mắt xanh của chế. Eric nói rằng Cloud cần phải cố gắng lấy được thư đề cử của ông ta. Như vậy, anh sẽ có thể cùng với Eric tiến vào dinh thự của Corneo. Nhưng Leslie từng nói rằng Corneo chỉ cho phép gái đẹp bước vào. Vì thế, Cloud nhanh chóng nhận ra sáng kiến tinh quái của Eric là gì. Cô nàng này thật biết cách khiến người khác đau đầu. Nhưng để bảo vệ cô, đồng thời giải cứu cho Tifa, Cloud không có lựa chọn nào khác. Và đây chắc chắn sẽ là một trải nghiệm anh không bao giờ quên. Bước vào bên trong quán, Cloud được đón tiếp như một vị khách VIP và được dẫn vào gặp chế Andy tại sân khấu. Ở bên trong, Sam Chocobo và Madame em đã chờ sẵn để thưởng thức buổi diễn. Bỗng nhiên, mọi thứ tối dần đi và mọi người hướng mắt về sân khấu. Chế Andy xuất hiện một cách hoành tráng và đưa Cloud lên sân khấu để tham gia cùng mình. Điều kiện để có được sự đề cử của Andy rất đơn giản. Chế tìm kiếm một vẻ đẹp hoàn hảo, nhưng không chỉ về ngoại hình, người đó cần phải biết hòa minh vào những bước nhảy. Welcome to the Honeybee Inn, Cloud. You seek my approval, do you?
But those who crave my favor must first prove that they know how to move. Woohoo! You're a star! Nice moves! I love it! Honey, I'm in love. Sau khi chứng tỏ được tài năng của mình như một vũ công của vũ đoàn bước nhảy, Cloud vượt qua được bài kiểm tra của Andy. Giờ là lúc Jay bắt đầu giúp Cloud biến hình cho show diễn chính. Ooh. Vậy là từ đầu nở boy, ăn trộm boy, bán hoa boy, bây giờ Cloud trở thành bánh bèo boy. Từ lúc này, anh chàng cụ số chơi tên Cloud không còn nữa. Trước mặt chúng ta là kiều nữ băng giá Nguyễn Thị Vân, với nickname là bé May. Cả khán phòng như bùng nổ trước sự xuất hiện của bé May, đặc biệt là Eric. Lúc này, chế Andy cảm thấy mọi thứ thật hoàn hảo. Đã lâu rồi, chế chưa sung như thế này. Perfection. Sau một màn trình diễn vô cùng hoành tráng và mãn nhãn của Andy và May, chế đồng ý đưa cho May thư đề cử. Vậy là May và Eric lập tức rời khỏi Honeybee Inn. Nhưng suốt đường đi, May vốn ít nói, nay lại càng im lặng hơn. Thậm chí còn lơ luôn cô nàng Eric. Lúc này, May chỉ muốn cứu Tifa thật nhanh để còn lột bỏ bộ trang phục lố bịch này. Dù rằng Eric rất thích nó. Leslie cũng vô cùng ngạc nhiên khi gặp lại cả hai. Dù đã ngăn cản hết lời, bọn họ đều có thư giới thiệu và đều là nữ, nên anh đành mở cổng cho họ. Nhưng sau khi bị đưa vào một căn phòng, cả hai bị phun thuốc mê và bị đưa vào một căn hầm khác. Lúc này, chính Tifa là người đánh thức Cloud. Nhìn thấy Tifa, Cloud ngay lập tức hỏi rằng cô có sao không, mà quên mất mình đang hóa trang. Và lớp hóa trang này có vẻ khá xịn sò. Nó khiến cho Tifa hoang mang, không biết cô gái xinh đẹp trước mặt là ai. Tại sao cô ta lại biết tên mình và quan tâm mình đến như vậy? Phải mất một lúc, cô mới ngỡ ngàng nhận ra dưới lớp son phấn đó chính là anh bạn Cloud. Còn cô gái tự giới thiệu mình là Eric thì lại tới bắt mặt mừng với cô nên đã quen nhau từ lâu. Dù sao thì Tifa cũng vô cùng xúc động vì Cloud đã mạo hiểm và hy sinh vợ gái để cứu cô. Sau khi gặp được Tifa, Cloud nghĩ rằng nhiệm vụ xem như hoàn tất. Giờ thì họ cần tìm cách trốn ra khỏi cái chuồng heo này. Anh muốn được thay đồ càng sớm càng tốt. Tuy nhiên, Tifa sẽ không rời đi nếu cô chưa tìm ra nguyên nhân vì sao Don Corneo cử người đến khu chuồng để thăm dò Avalanche. Cô thừa nhận rằng mình đã hành động quá vội vàng, bởi vì có đến 3 người được đề cử. Không có gì chắc chắn cô sẽ tiếp cận được Corneo. Nhưng hiện giờ, Cloud và Eric chính là các ứng cử viên còn lại. Dù cái dây sợp có chọn ai thì kế hoạch cũng xem như thành công. Cloud đành chấp nhận việc tiếp tục giả gái để tiến hành nhiệm vụ. Và rồi, thời khắc tuyển chọn tân nương đã tới. Lão Corneo này chắc phải tu 7 kiếp mới có số hưởng được lựa chọn 3 con nàng bốc lửa này. Thế nhưng, không phải sự quyến rũ và sắc sảo của đại nữ Tifa chân dài, hay nét đẹp đầm thắm và dịu dàng của thiên thần Eric đủ sức lọt vào mắt xanh của hắn, mà chính sắc đẹp nghiêng nước nghiêng thành như lạnh lùng bằng giá, cùng với mắt sắc bén như muốn khiến bất cứ thằng nào dám chạm vào người mình của bé May mới là chân ái của lão ta.
Buổi tuyển chọn kết thúc, hắn đưa May vào động phòng. Còn hai cô nàng kia thì bị hắn xem như cơm thừa, giao cho đám tay chân muốn làm gì tùy thích. Hớn hở như chó gặp sương, bọn này đưa Tifa và Eric đến một phòng kính khác để thưởng thức. Nhưng một tên bỗng nhận ra Eric chính là quán quân của giải đấu ngầm. Tuy nhiên, kể từ lúc đó, Họa mi không còn hót nữa. What the hell? Get down! Oh, you stupid! Wait! Good job, Eric. It was nothing compared to you. Sau khi hạ gục bọn chúng, anh chàng Leslie thực hiện yêu cầu của cháy Andy trả quần áo và vũ khí cho họ. Từ thái độ khuyên nhủ Eric khi nghe cô muốn tham gia cuộc thi chọn vợ cho đến lúc này, có thể thấy Leslie dù làm việc cho Cornell nhưng không hẳn là người xấu. Trong lúc này, Don Cornell vẫn đang chơi mèo vần chuột với bé May. Hóa ra, hắn ta có máu em khá nặng, cho nên May càng sỉ nhục, hắn càng phê. Đến khi cơn phê lên tới nóc, hắn lao vào muốn bắt đầu buổi tiệc thì bị May cho một cú khá đau. Dù vậy, hắn lại cảm thấy sướng. Lúc này, Tifa và Eric xông vào giải cứu Cloud. Cuối cùng, Cloud đã có thể lột bỏ lớp vỏ bọc của mình. Khi nghe những lời lẽ đe dọa trực tiếp đến họa mi của hắn từ hai người đẹp, Cornell buộc phải cài hết toàn bộ. Hắn được Heidegger cử đi tìm các thành viên của Avalanche, đặc biệt là gã da đen có khẩu súng máy gắn trên tay. Vì Shinra đã chén cho mèo đuổi chuột, chúng muốn tìm đến tận mẫu và diệt tận gốc. Kế hoạch của Shinra là phá hủy cột trụ chính của cô chuột số 7 để cho bầu trời thép đổ sập xuống hủy diệt nơi đó. Chúng mặc kệ những thương vong sẽ xảy ra. Và khu vực 7 sẽ chịu chung số phận bi thương như khu vực 6 nhiều năm về trước. Nghe vậy, cả ba khẩn trương muốn quay về để báo tin cho mọi người, đặc biệt là Tifa. Nhưng Cornell dù sao cũng là ông trùm, chắc chắn đây không phải lần đầu tiên có người sử dụng chiêu này với hắn. Thực ra, hắn chỉ giả vờ sợ hãi và kích hoạt bẫy để giết bộ ba. Họ rơi xuống khu cống ngầm sâu bên dưới World Market, hang ổ của Abzu, con thú cưng của lão dê sợm Cornell. One's for you. Steady. Calling fire. Let's finish this. I'm waiting. Gotcha. You're out of luck. Sau một hồi chiến đấu với con quái thú, Abzu cảm thấy đánh không lại, cho nên nó bỏ chạy và tông thẳng vào tường, mở ra một lối đi cho cả nhóm. Nhờ có lối thoát đó, họ ra được khu cống ngầm nối giữa khu 6 và 7. Tifa chắc chắn rằng nếu đi theo lối này, họ sẽ tìm được lối ra, bởi vì Avalanche có một câu nói: mỗi khi lạc lối, hãy cứ đi theo mùi hôi thối. Dù dưới đây cũng có quái vật, nhưng bọn chúng không phải trở ngại lớn. Điều đáng lo ngại nhất hiện giờ chính là sự ngờ vực trong tâm trí của Tifa. Cô không thể ngừng suy nghĩ về kế hoạch điên rồ Don Cornell tiết lộ. Cô không muốn tin rằng Shinra sẵn sàng giết hàng ngàn người vô tội chỉ để trả đũa Avalanche. Cô đã từng phải chứng kiến quá nhiều mất mát và đau thương trong suốt cuộc đời mình. Việc đó tạo thành một nỗi ám ảnh lớn trong tâm trí cô.
Tifa luôn sợ rằng những việc tương tự sẽ lại xảy ra, và cô sẽ mất đi những người thân thương một lần nữa. Tifa luôn nhân hậu và tử tế với mọi người. Việc đó khiến cho nỗi ám ảnh này ngày càng lớn hơn. Lúc này, Eric cố gắng động viên tinh thần Tifa. Cô nói rằng tương lai không phải là thứ được định sẵn, cứ như cô có thể thấy được điều đó. Eric nói rằng sau khi chuyện này kết thúc, cả hai hãy đi shopping và Cloud sẽ là con Chocobo xách hàng của họ. Nhờ có Eric, sự lo lắng của Tifa đã giảm được phần nào. Và lại, khu cống ngầm này đã cũ nát và tồn tại những nguy hiểm tiềm tàng. Cô biết mình phải cảnh giác hơn và lấy lại sự bình tĩnh. Come on, Tifa! Cloud! Sau khi hạ mặt nước xuống để mở lối đi, họ vô tình chọc tức lũ quái vật sống như cống ngầm này. Họ vừa đánh vừa chạy cho đến khi tìm được lối thoát lên mặt đất. Cloud! Come on! Tuy nhiên, vừa thoát khỏi sự truy đuổi của bọn quái vật dưới cống, bộ ba phải đối mặt với sự hiếu khách của khu nghĩa trang tàu hỏa. Nơi này được mọi người đồn là bị ma ám. Người dân tại Midgar có một câu nói: những ai quên đường trong màn đêm tăm tối sẽ không bao giờ quay về nhà được nữa, để ám chỉ việc nhiều người đã bị mất tích tại đây. Và tất nhiên, Cloud không tin vào những lời đồn nhảm nhí đó. Anh xem đây như là trò bịp bợm để hù dọa tụi con nít thích chơi 50 lúc 12 giờ đêm mà thôi. Tuy nhiên, cô nàng Aerith lại vô cùng hiếu kỳ với lời mời gọi bí ẩn này, trong khi nàng Tifa mạnh mẽ thì đang run rẩy vì sợ ma và lập tức phản đối chuyện này. Nhưng Aerith thành công thuyết phục Tifa rằng Cloud sẽ bảo vệ họ, vì anh là vệ sĩ của cô. Cloud hiểu rằng hai chữ từ chối không tồn tại trong từ điển của cô nàng tinh quái này. Còn Tifa tuy rất sợ ma, nhưng cô đành phải đồng ý. Cô đã xem quá đủ những bộ phim ma để hiểu rằng mấy đứa tách nhóm dễ bị ma bắt nhất. Vậy là hai cô gái xinh đẹp ôm chặt cánh tay của chàng Cloud ngáo ngơ và tiến vào nghĩa trang tàu hỏa. Còn Cloud thì có thêm ngày tay trái thứ 5 trong danh sách của mình, trừ tà boy. Lũ ma tại đây nhanh chóng xuất hiện. Ngoại hình của chúng khác với mấy hồn ma áo choàng Cloud thường gặp. Mấy con này giống ma bao bố và khá hung hăng, ngoại trừ một con với nét mặt buồn. Có vẻ như nó đang muốn nói cho Aerith nghe điều gì đó. Nhưng lũ ma khác lập tức xua đuổi nó đi vì cản trở trò chơi của chúng. Từng con một lao vào tấn công, nhưng chúng chẳng là gì đối với Cloud. Lũ tinh quái này liền thay đổi chiến thuật. Bọn chúng tập hợp lại, trở thành bé bự một đầu 6 tay để khiêu chiến anh chàng soldier hạng nhất. Nhưng Cloud chán ngấy trò ma quỷ này rồi. Bên cạnh đó, thời gian đang chạy nước rút. Anh giải quyết con ma bé bự trong vài nốt nhạc, rồi tìm đường thoát ra khỏi đây. Sau đó, cả nhóm vô tình kết nối được với tần số radio của bọn Tuck. Không nghi ngờ gì nữa, Shinra thật sự muốn phá hủy khu ô chuột số 7. Mỗi giây họ vi phạm tại đây còn quý hơn vàng bạc. Thứ đang nằm trong tay họ là mạng sống của hàng ngàn người vô tội. Tuy nhiên, một thứ gì đó vẫn chưa cho phép họ rời khỏi nghĩa trang. Lũ hồn ma đột kích và tách Aerith khỏi hai người bạn. Chúng khiến cho Aerith thấy lại chính mình lúc nhỏ. Khoảng thời gian cô luôn phải chịu đựng sự cô đơn. Những ký ức này khiến cho cô nàng Aerith luôn lạc quan và bật khóc. May mắn là cô không còn cô đơn nữa. Cloud và Tifa kịp thời tìm thấy và giải thoát cho cô khỏi ảo ảnh khiến cô suy yếu. Và rồi, kẻ chủ mưu xuất hiện. Cả ba hợp sức chấm dứt Eligor, kẻ đọa đày cái linh hồn lạc lối tại đây. Gã này có thể bay lên trời nhờ vào cổ xe ngựa, đồng thời bắn ra những tia laser vô cùng hiểm hóc. Đây là một trận chiến khá khó khăn. Aerith đã nhiều lần suýt chết nếu không nhờ có Tifa. Not looking good. Cuối cùng, Eligor cũng gục ngã. Tifa nhìn thấy những trận chiến đang diễn ra trên cột trụ chính của khu vực số 7. Cô biết rằng chiến dịch của Shinra đã bắt đầu.
chuyển sự lo lắng của mình thành tức giận và dồn vào cú đá. Cô sút bay Eligor và nhanh chóng chạy về nhà. Lúc này, cuộc chiến sống còn ở tiền tuyến giữa Avalanche và Syndra ngày càng căng thẳng. Barret, Vic, Jesse và Wedge đang chiến đấu bảo vệ cột trụ để ngăn Syndra phá hủy nó. Khi nhóm của Cloud về đến nơi, họ thấy Wedge đang rơi xuống từ trên cao. May mắn là lớp mỡ của anh chàng béo đã cứu anh một mạng. Cloud căn dặn Tifa và Aerith hãy ở dưới này bảo vệ Wedge, rồi anh nhanh chóng chạy lên hỗ trợ Barret và những người khác. Tuy nhiên, tiếng súng chét chúa hòa lẫn với tiếng nổ liên hoàn từ những quả bom của Jesse như tạo thành một bản EDM của máu. Vì thế, Tifa cũng không thể nào đứng yên được nữa. Aerith hiểu rằng việc bảo vệ an toàn cho mình và Wedge là giữ chân Tifa. Cô nói rằng Tifa cứ giao mọi việc dưới này cho cô. Wedge sẽ dẫn đường cho cô đến quán bar và Aerith sẽ bảo vệ cho bé Marlene an toàn. Tin tưởng vào Aerith, Tifa lập tức chạy lên hỗ trợ Cloud. Nhưng sau đó, Wedge buộc phải để Aerith đi một mình, bởi vì anh phải ở lại tìm cách mở đường cho những người dân khô chuột thoát thân. Mặc dù luôn là một người yếu đuối, những lời động viên của Aerith đã giúp cho Wedge có được tinh thần và dũng khí để làm việc đó. Đi theo chỉ dẫn của Wedge, Aerith đã nhìn thấy quán bar Seven Heaven. Bỗng nhiên, một chiếc trực thăng bị bắn hạ rơi xuống khô chuột và phát nổ, đồng thời chặn hết cả lối đi. We need water! Hurry! The fire's spreading! Marlene. Sau khi vượt qua biển lửa đang dần nuốt trọn mọi thứ, Aerith cuối cùng đã tìm được bé Marlene. Cô bé đang rất sợ hãi và trốn phía sau quầy bar. Tuy nhiên, Barret đã nuôi dạy Marlene rất khéo. Dù sợ hãi, cô bé cũng không dễ gì tin lời của Aerith, một người lạ lần đầu bé gặp. Sau một hồi trấn an và dụ ngọt, Aerith mới lấy được lòng tin của Marlene. Cô bé con rất sợ việc quán bar này, nhà của cô bị phá hủy và bông hoa mà Tifa yêu quý sẽ chết. Nhưng Aerith nói rằng chỉ cần mọi người vẫn an toàn, họ sẽ cùng nhau xây dựng lại tất cả. Và Aerith sẽ trồng thật nhiều hoa tại ngôi nhà mới của Marlene. Trong lúc xa vào lòng của Aerith mà khóc, cô bé đã thấy được một điều gì đó. Và Aerith muốn cô bé hãy giữ kín chuyện này. Dù sao thì, hình ảnh mà Aerith vừa chia sẻ với Marlene đã khiến cô bé hoàn toàn tin tưởng chị gái xinh đẹp này. Nhưng khi cả hai định rời khỏi quán bar, một gã tất khác đang đợi sẵn ở bên ngoài. Hắn ta tên là Sun, một người mà Aerith đã quen biết từ rất lâu. Aerith biết rằng lần này mình không thể thoát được nữa. Nhưng để hoàn thành lời hứa với Tifa, cô nàng dũng cảm đưa ra một giao kèo. Cô sẽ đi với Sun sau khi đảm bảo sự an toàn cho Marlene. Quay lại khu vực chiến sự, không ít thành viên của Avalanche đã phải ngã xuống. Một trong số đó chính là Big. Dù đang vô cùng mệt mỏi, khi nhìn thấy Cloud xuất hiện, anh như lấy lại sức lực và có thêm niềm tin vào chiến thắng của Avalanche. Anh quyết định rằng mình phải tỏa sáng lần cuối trước khi Cloud chiếm lấy sân khấu, dù biết rằng việc đó sẽ đánh đổi bằng sinh mạng của mình. Và rồi, khi Cloud đến được chỗ của anh, Big chỉ ngồi một chỗ và thôi thớp. Bằng tất cả sức lực cuối cùng, Big cầu xin Cloud hãy ngăn thảm kịch này lại. Và lần đầu tiên, Cloud nắm lấy tay anh như một người đồng đội, một việc mà anh chàng luôn né tránh rất nhiều lần, và hứa với Big. Sau khi câu nói chúc may mắn được thốt ra, Big dần liệm người đi. Mang theo lời hứa và trách nhiệm từ Big, Cloud tiến lên tầng trên thì bị chặn đường bởi loạt đạn rác da từ trực thăng của Reno, một pha lấy việc công trả thù riêng của anh chậu tóc đỏ. Khi Cloud đang bị dồn vào một góc, Reno bỗng chuyển sang con mồi khác. Đó là cô nàng Tifa đang chạy lên hỗ trợ Cloud. May mắn là Cloud kịp nắm lấy tay cô trước khi cầu thang đổ sụp xuống. Sau khi thoát khỏi tầm tấn công của Reno, họ tìm thấy Jesse đang bị đè dưới đống gạch vụn ở tầng trên và bị thương bởi chính quả bom của mình. Nhờ vào lũ hồn ma kia, Cloud thận trọng cứu Jesse ra khỏi đống đổ nát. Cô mừng vì Cloud chính là chàng trai sẽ nghe những lời cuối cùng của cô. Cô nghĩ rằng đây là cái giá mình phải trả cho những quả bom của mình, cho những nạn nhân đã chết vì nó.
Đội quân Avalanche này tuy chiến đấu vì tương lai và hiểu rằng máu phải đổ về lý tưởng đó, nhưng bọn họ quá nhân từ để quên đi những người đã ngã xuống dưới tay mình. Cloud nhẹ nhàng đặt Jessie ngồi xuống và nhắc cô nhớ rằng cô vẫn còn nợ anh một cái bánh pizza. Nhưng có lẽ họ sẽ không còn cơ hội nào để ăn bánh cùng nhau nữa. Lúc này, Tifa mạnh mẽ đã bật khóc, và chính Cloud cũng phải cố gắng kìm nén cảm xúc của mình. Với chút hơi sức còn lại, Jessie nói rằng không phải cả hai còn có chuyện cần phải làm sao. Và lại, sẽ không lịch sự tí nào để nhìn lén một cô gái ngủ đâu. Rồi cánh tay cô vô lực rơi xuống trước mắt Cloud. Đau buồn và tức giận, Tifa và Cloud chạy lên đỉnh cột để yểm trợ Barret. Và rồi, bộ ba có một trận chiến nảy lửa với cặp đôi vàng của Thất, Rhino và Ru. Ban đầu, Rhino háo hức xem đây là cơ hội vàng để gây nhục với Cloud. Hắn nhảy xuống tay đôi với lạnh lùng boy, trong khi Ru yểm trợ bằng hỏa lực ở trên không. Nhưng một lần nữa, Rhino phải thất bại trước Cloud, còn trực thăng của Ru bị anh ba bắn hạ. Damn it. Tuy nhiên, cả đầu hói vẫn an toàn. Bọn chúng song kiếm hợp ích tuy khá lợi hại, nhưng dù sao, Cloud cũng từng là soldier. What happens when you mess with the targets? You're as good as dead. Rhino bị đánh đo sàn không nhúc nhích nổi. Chỉ còn một mình Ru. Hắn ta liều mạng lao thẳng vào mấy chủ để kích hoạt lệnh tách rơi chân nhà thép. Còn Cloud và Barret đột nhiên bị lũ hồn ma cản đường. Chúng quyết không để cho họ ngăn chặn Ru. Và khi lũ hồn ma chịu tan biến đi thì đã quá trễ. Lệnh tự hủy của cột trụ đã kích hoạt. Chỉ 5 phút nữa, khu vực số 7 sẽ trở thành quá khứ. Lũ Thất kịp thời trốn đi bằng trực thăng cứu viện. Còn Tifa cố gắng tìm cách vô hiệu hóa lệnh tự hủy, nhưng mọi thứ đều vô ích. Bỗng nhiên, Ashen xuất hiện trên màn hình. Hắn nói rằng họ chỉ có thể chấp nhận hình phạt của Shinra. Và rồi, Aerith đột nhiên chen ngang để thông báo cho các bạn rằng Marlene đã an toàn. Sau khi kéo cô nàng siêu quậy ra khỏi màn hình, Shinji cảm ơn Avalanche vì đã hỗ trợ việc trả engine lại cho Shinra. Từ giờ, Aerith sẽ quay về nơi cô thuộc về. Cuộc gọi chấm dứt và mọi thứ bắt đầu sụp đổ. Tifa suy sụp quỳ xuống trong sự bất lực, trong khi Barret cố gắng tìm lối thoát cho cả ba. Cloud buộc phải kéo cô nàng đi vì anh chẳng còn thời gian để an ủi. Rồi cả ba đu lên một sợi cáp treo dẫn ra bên ngoài khu vực số 7. Cả ba đầu sót ngắm nhìn mọi thứ dần bị hủy diệt bởi bầu trời thép và chìm trong biển lửa. Vậy mà cảnh tượng kinh hoàng này cứ như pháo hoa trong mắt lão Shinra. Tuy họ thoát chết trong gang tấc, nhưng rất nhiều người lại không may mắn như vậy. Anh ba gào thét với hy vọng sẽ tìm thấy Marlene. Big, Jessie và Wedge vẫn còn sống, nhưng không một ai đáp lại anh. Còn Tifa thì tự đổ mọi tội lỗi lên chính mình. Giả như cô đến sớm hơn được một chút, giả như cô có thể mạnh mẽ hơn. Tuy nhiên, anh ba không đồng tình với suy nghĩ đó của Tifa. Nhưng giọt máu của ngày hôm nay chỉ có thể vấy đầy trên tay Shinra, chứ không phải Avalanche. Chỉ còn lạnh lùng boy là người duy nhất giữ được cái đầu lạnh. Nhớ tới những lời cuối cùng của Aerith, anh biết rằng bé Marlene vẫn còn sống. Có lẽ cô bé đang ở nhà của bà Yêu Mai ra.
Và đây chính là tia sáng hy vọng để Barret tiếp tục sống và chiến đấu. Bỗng nhiên, ảo ảnh của Sephiroth lại xuất hiện. Hắn sát muối vào thất bại vừa rồi của Cloud. Nhưng đây là cái giá Cloud phải trả để anh có thể trở nên mạnh hơn. Bối rối vì những lời nói của Sephiroth, cũng như câu hỏi về Engine mà Sơn nhắc tới vẫn chưa được giải đáp. Cloud đang tiếp tục bước đi tiến về nhà của Elmira. Đối mặt với những mất mát quá lớn như thế này, liệu như người bạn của chúng ta có thể vượt qua hay không? Hãy subscribe và like cho Maximon để tìm câu trả lời ở tập sau nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.